Lâm Canh Tân và Lưu Diệc Phi, Triệu Lệ Dĩnh trên cùng một sân khấu. Tân nắm tay và nâng gấu váy của Triệu Lệ Dĩnh mà không như vậy với Lưu Diệc Phi. Tại sao vậy? Bạn còn đang do dự điều gì? Cơ hội may mắn chỉ thoáng qua. Hãy nhanh chóng theo dõi tôi và bắt đầu hành trình may mắn cùng nhau nhé. Tôi chúc bạn may mắn và mọi mong muốn của bạn đều thành hiện thực. CP màn hình nào đúng? Sự khác biệt trong thái độ của Lâm Canh Tân trong và ngoài màn ảnh đã làm dấy lên cuộc tranh luận sôi nổi. Gần đây, bộ phim truyền hình tình cảm đô thị The Story of Rose với sự tham gia của Lưu Diệc Phi và Lâm Canh Tân đã gây ra sự bàn tán rộng rãi trong khán giả. Trong phim, mối tình vướng mắc giữa Hwang Imei và Phang Siêu-en đã chạm đến trái tim của vô số khán giả bên ngoài bộ phim. Cách tương tác khác nhau của Lâm Canh Tân với hai nữ diễn viên nổi tiếng Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh cũng trở thành tâm điểm thảo luận sôi nổi của cư dân mạng. Một số cư dân mạng nhận thấy rằng sự tương tác của Lâm Canh Tân với Triệu Lệ Dĩnh rõ ràng là tự nhiên và thân mật hơn, trong khi với Lưu Diệc Phi tỏ ra lịch sự và xa cách. Sự khác biệt này đã làm dấy lên những cuộc tranh luận về tính xác thực của màn CP. Trong sự kiện quảng bá cho Chuyện Hoa Hồng, khán giả chú ý phát hiện ra Lâm Canh Tân và Lưu Diệc Phi luôn giữ khoảng cách nhất định với nhau trên sân khấu. Mặc dù Lâm Canh Tân cũng sẽ chăm sóc Lưu Diệc Phi nhưng rất ít giao tiếp bằng mắt, và giao tiếp bằng mắt nhiều hơn. Mặt khác, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, cho dù họ đang tham dự sự kiện hay tương tác riêng tư, đều thể hiện bầu không khí thoải mái và vui vẻ. Lâm Canh Tân đương nhiên sẽ quan tâm đến Triệu Lệ Dĩnh, thường xuyên giao tiếp bằng mắt, và cả hai sẽ vô tình thể hiện sự thân mật những cử chỉ nhỏ. Trạng thái thân mật này khó có thể khiến người ta liên tưởng đến CP có ý nghĩa siêu hình. Sự thấu hiểu ngầm giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh trải dài từ hiện trường này đến hiện trường khác. Vậy tại sao lại có sự khác biệt lớn như vậy trong cách tương tác giữa Lâm Canh Tân, Triệu Lệ Dĩnh và Lưu Diệc Phi? Điều này có thể liên quan đến tính cách riêng của các diễn viên. Lâm Canh Tân có tính cách vui vẻ và hài hước, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại thẳng thắn và rộng lượng, bổ sung cho nhau về tính cách nên dễ dàng hình thành tình bạn thân thiết hơn. Cả hai đã hợp tác nhiều lần và đang quay phim. Trong quá trình này, sự hiểu biết và tin tưởng ngầm sâu sắc đã được tích lũy. Sự hiểu biết ngầm này đương nhiên đã mở rộng ra ngoài màn ảnh. Tuy nhiên, tính cách của Lưu Diệc Phi tương đối hướng nội, và sự tương tác của cô ấy với Lâm Canh Tân có thể ở mức độ lịch sự và tôn trọng hơn. Ngoài ra, cách sắp đặt nhân vật và cách thể hiện cảm xúc của các diễn viên trong các tác phẩm khác nhau cũng sẽ ảnh hưởng đến đánh giá của khán giả về cảm giác CP. Trong Chuyện Hoa Hồng, chuyện tình của Hoàng Nhất My và Phương Hiên Văn Thiên về hình mẫu tình cảm hơn của người lớn kiềm chế và sống nội tâm, du hành cùng Phượng Hoàng của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh tràn ngập bầu không khí ngọt ngào của những kẻ thù vui vẻ, và sự tương tác giữa hai người trong vở kịch trở nên sống động và trực tiếp hơn với nhau khi xem các tác phẩm khác nhau. Cảm xúc của các nhân vật được truyền đến diễn viên, dẫn đến những cảm nhận khác nhau. Sự trau dồi bản thân của diễn viên, thái độ chuyên nghiệp của Lâm Canh Tân được công nhận. Dù Lâm Canh Tân có tương tác thân mật hơn với nữ diễn viên nào thì đó cũng chỉ là đánh giá chủ quan của khán giả dựa trên quan sát và sở thích cá nhân. Là một diễn viên chuyên nghiệp, Lâm Canh Tân đã thể hiện sự xuất sắc trong việc hợp tác với các đối tác khác nhau. Thái độ chuyên nghiệp, khi quay Chuyện Hoa Hồng, Lâm Canh Tân đã tích cực trao đổi với đạo diễn và Lưu Diệc Phi để diễn giải nhân vật tốt hơn, cẩn thận tìm hiểu thế giới nội tâm của nhân vật và cuối cùng thể hiện một nhân vật ấn tượng. Và khi hợp tác với Triệu Lệ Dĩnh, anh ấy cũng đầu tư rất nhiều thời gian và sức lực, nỗ lực hoàn hảo từng chi tiết. Vì vậy, chúng ta nên tập trung vào tác phẩm và kỹ năng diễn xuất của các diễn viên thay vì diễn giải quá mức những tương tác riêng tư của họ. Mỗi diễn viên đều có lối sống và mối quan hệ bạn bè riêng. Chúng ta nên tôn trọng sự lựa chọn của họ và mong chờ họ sẽ mang đến cho chúng ta những tác phẩm xuất sắc hơn.
Tương lai, từ CP màn hình đến cảm xúc thực khơi gợi suy nghĩ về các mối quan hệ thân mật, sự khác biệt trong cách tương tác giữa Lâm Canh Tân, Lưu Diệc Phi và Triệu Lệ Dĩnh đã làm dấy lên cuộc thảo luận giữa cư dân mạng về tính xác thực của CP màn ảnh, đồng thời cũng khiến mọi người suy nghĩ về các mối quan hệ thân mật. Ngoài đời, chúng ta cũng sẽ gặp phải nhiều loại người thiết lập các mối quan hệ khác nhau. Với những người khác nhau, chúng ta cảm thấy thoải mái và tràn ngập tiếng cười khi hòa hợp với họ, trong khi với một số người, chúng ta cần giữ một khoảng cách nhất định và đối xử lịch sự với nhau. Không có đúng hay sai trong việc này, chỉ là mỗi người thể hiện cảm xúc theo những cách khác nhau và hòa hợp với người khác theo những cách khác nhau. Điều quan trọng là chúng ta phải học cách tôn trọng sự khác biệt của nhau, trân trọng từng cảm xúc chân thành và quản lý nó thật tốt. Mối quan hệ giữa các cá nhân của chính mình, dù là Urban Love với Lưu Diệc Phi hay Sia Love với Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Canh Tân đều đã vận dụng kỹ năng diễn xuất tuyệt vời của mình để mang đến những hình ảnh, màn ảnh khó quên cho khán giả. Trong tương lai, các nhân vật sẽ mang đến cho chúng ta những màn trình diễn tuyệt vời hơn nữa. Khán giả khen ngợi diễn xuất của Lâm Canh Tân và Lưu Y Phây trong vở kịch, nhưng họ hơi thất vọng với những tương tác riêng tư của họ. Hoa Hy Mây và Phang Siêu-en trong vở kịch, câu chuyện tình yêu của họ đầy những khúc mắc, mỗi khi gặp khó khăn, mối quan hệ của họ sẽ tiến xa hơn. Nhưng trên thực tế, Lâm Canh Tân và Lưu Y Phây dường như không mang những cảm xúc trong vở kịch vào cuộc sống hàng ngày của họ. Ban đầu, khán giả mong chờ những tương tác thân mật hơn giữa hai nhân vật chính, nhưng thực tế đã cho chúng ta một câu trả lời khác. Khoảng cách này có thể là do các diễn viên cần duy trì một khoảng cách nhất định ngoài đời thực để bảo vệ cảm xúc cá nhân và sự riêng tư của mình. Hoặc có thể đây cũng là cách để họ tự bảo vệ mình với tư cách là người của công chúng. Mặc dù vậy, mặc dù diễn xuất của Lâm Canh Tân và Lưu Y Phây trong The Story of a Rose quả thực rất tuyệt vời, nhưng mọi người vẫn thích xem. Các nhân vật do hai diễn viên này thủ vai trong vở kịch được khắc họa rất tốt. Nói về đời sống tình cảm thực sự của họ có thể không gần gũi như trong phim truyền hình, nhưng chỉ cần họ có thể mang đến cho chúng ta những màn diễn xuất sắc trong phim điện ảnh hay truyền hình là đủ. Trong Chuyện Hoa Hồng, cảm giác xa cách giữa Lâm Canh Tân và Lưu Diệc Phi thực sự rất cảm động, nhưng trong bộ phim Phượng Hoàng Du Hành, cặp đôi Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh lại mang đến một bầu không khí thân mật hoàn toàn khác. Trong tác phẩm này, hình ảnh cặp đôi trên màn ảnh của cả hai không chỉ khiến khán giả thích thú, mà còn có thể thấy tình cảm thực sự giữa họ qua những lần tương tác ngoài đời thực. Tại sự kiện, hành vi cẩn thận của Lâm Canh Tân thực sự khó có thể bỏ qua. Không chỉ trước ống kính mà ngay cả ở hậu trường, anh cũng rất quan tâm đến Triệu Lệ Dĩnh. Ví dụ, anh cẩn thận vén váy cô lên, hay vô thức nhìn theo ánh mắt của cô trong một cuộc phỏng vấn. Những chi tiết nhỏ này cho thấy tình cảm sâu sắc của anh dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Khi cả hai quay phim, bầu không khí thoải mái, đùa giỡn với nhau thật đáng ghen tị. Tình bạn của họ dường như đã vượt xa mối quan hệ hợp tác làm việc thông thường và giống như một sự hiểu biết ngầm sâu sắc hơn. Sự hiểu biết ngầm này không chỉ được phản ánh trong phim ảnh hay chương trình truyền hình mà còn tiếp tục diễn ra trong đời thực. Việc Lâm Canh Tân đặc biệt thích Triệu Lệ Dĩnh chắc chắn có lý do. Sự tương tác giữa hai người dù trên màn ảnh hay riêng tư luôn tràn đầy sự ấm áp và ngọt ngào. Điều này được thể hiện đầy cảm xúc, khiến chúng ta không khỏi thắc mắc chuyện gì đã xảy ra giữa họ. Bạn bè trên mạng đầy tò mò và suy đoán khác nhau về mối quan hệ giữa hai người. Một số người cho rằng sự tương tác giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh là một dấu hiệu của sự chân thành. Những người khác cho rằng tình bạn của họ thực sự quý giá trong ngành giải trí phức tạp này. Cho dù sự thật là gì thì sự tương tác giữa họ đã mang lại rất nhiều sự ấm áp và cảm động cho mọi người. Sự hợp tác giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh trong Walking with the Phoenix cùng với sự tương tác chặt chẽ của họ trong cuộc sống hàng ngày khiến mọi người có một cảm giác khác biệt, không giống như sự xa lánh trong Chuyện Hoa Hồng.
Sự gần gũi và thấu hiểu này chắc chắn đã tô thêm màu sắc tươi sáng cho sự nghiệp diễn xuất của họ, đồng thời cũng khiến khán giả tràn đầy kỳ vọng vào tương lai của họ. Vậy, đằng sau tình yêu đặc biệt của Lâm Canh Tân dành cho Triệu Lệ Dĩnh ẩn chứa những cảm xúc và câu chuyện gì? Trong làng giải trí nhộn nhịp này, tình yêu như vậy không đến ngẫu nhiên mà phải có nền tảng tình cảm sâu sắc. Sự thấu hiểu và gần gũi ngầm của họ trong quá trình quay, du hành cùng Phượng Hoàng, không chỉ vì nhu cầu của cốt truyện mà còn là sự thể hiện tự nhiên cảm xúc thật của họ. Nếu nhìn lại hành trình hợp tác giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh, bạn sẽ thấy rằng tình bạn và sự hiểu biết ngầm của họ thực sự đã được vun đắp dần dần khi làm việc cùng nhau. Tại các địa điểm quay phim điện ảnh hay phim truyền hình, cả hai không chỉ thể hiện sự hợp tác liền mạch lạ thường trước ống kính mà còn thường xuyên chia sẻ những câu chuyện nhẹ nhàng, thú vị đó với mọi người ở phía sau máy quay. Tiếng cười và sự hài hước của họ đã mang lại màu sắc tươi sáng cho toàn bộ đoàn làm phim. Tình bạn sâu sắc này có thể là một trong những lý do khiến Lâm Canh Tân thích Triệu Lệ Dĩnh đến. Vậy, trong ngành giải trí phức tạp này, thật hiếm khi tìm được một người bạn có thể thấu hiểu và hỗ trợ lẫn nhau. Sự hiểu biết ngầm và thân thiết giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh là bằng chứng rõ nhất cho thấy họ luôn ủng hộ và động viên nhau trong sự nghiệp diễn xuất. Hơn nữa, tính cách và tài năng của Triệu Lệ Dĩnh cũng là nguyên nhân chính khiến Lâm Canh Tân thích cô đến vậy. Triệu Lệ Dĩnh đã chiếm được tình cảm và lời khen ngợi của khán giả nhờ sức hút độc đáo và kỹ năng diễn xuất tuyệt vời. Sự chân thành và chăm chỉ của cô đã giúp mọi người nhìn thấy một Triệu Lệ Dĩnh độc nhất vô nhị. Điều này cũng khiến Lâm Canh Tân dành cho cô sự ngưỡng mộ và kính trọng. Người hâm mộ trên mạng đang rất tò mò về mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh. Sự tương tác và cảm xúc của họ luôn là chủ đề bàn tán sôi nổi. Một số người cảm thấy việc Lâm Canh Tân yêu thích Triệu Lệ Dĩnh thực ra là sự khẳng định tài năng và nhân cách của cô. Những người khác lại tin rằng tình bạn của họ là tình cảm chân thật và quý giá nhất trong làng giải trí. Cho dù Lâm Canh Tân thích Triệu Lệ Dĩnh đến thế nào đi chăng nữa thì mối quan hệ và sự hiểu biết ngầm giữa họ rất đáng để chúng ta tôn trọng và đánh giá cao. Trong ngành giải trí đầy cạnh tranh và áp lực này, có được tình bạn và sự ủng hộ như vậy thực sự là một điều may mắn. Tôi hy vọng Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh có thể tiếp tục duy trì mối quan hệ hợp tác tốt đẹp trong sự nghiệp diễn xuất của họ và mang đến cho các bạn nhiều tác phẩm hay và những khoảnh khắc cảm động hơn nữa. Tôi nghĩ tình bạn và sự hợp tác ngầm giữa hai người chắc hẳn là tài sản vô cùng quý giá đối với cá nhân họ, đồng thời nó cũng sẽ là kỷ niệm khó phai trong lòng khán giả. Trong ngành giải trí, cách con người thể hiện cảm xúc có thể phức tạp và tinh tế hơn nhiều so với người bình thường. Mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh tuy đã vượt ra ngoài phạm vi bạn bè bình thường, nhưng vẫn chưa đạt đến mức độ cuồng nhiệt của tình nhân. Cảm giác mơ hồ này khiến người ta muốn tìm hiểu sâu hơn về hàm ý của nó. Tình yêu đích thực không cần phải thể hiện bằng những lời hoa mỹ hay những hành động có chủ ý. Từ mỗi nụ cười Lâm Canh Tân nhìn Triệu Lệ Dĩnh, mỗi ánh mắt trìu mến, chúng ta đều có thể cảm nhận được một sự ấm áp và quan tâm không thể diễn tả bằng lời. Loại cảm xúc này tuy không kịch tính như trong phim Chuyện Hoa Hồng, nhưng lại gần gũi với đời, thực hơn và chân thực, hữu hình hơn. Sự hiểu biết ngầm được thể hiện rõ ràng trong những tương tác hàng ngày của họ. Loại hiểu biết ngầm này không thể trau dồi trong thời gian ngắn mà được tích lũy dần dần thông qua sự hiểu biết và tin tưởng lẫn nhau sau một thời gian dài quen nhau. Trong mắt khán giả, kiểu hiểu ngầm này chắc chắn là một biểu hiện cảm xúc vô cùng đẹp đẽ. Sức mạnh của cảm xúc nằm ở sự chân thành và sâu sắc của nó. Câu chuyện của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh cho chúng ta thấy rằng tình cảm thực sự tồn tại trong ngành giải trí. Mối quan hệ giữa họ dù là tình bạn hay bất cứ điều gì khác cũng cần được tôn trọng và trân trọng. Trong làng giải trí luôn thay đổi này, có được một mối quan hệ như vậy quả thực là một điều hạnh phúc hiếm có.
Mọi người có thể để lại lời nhắn trong phần bình luận và chia sẻ quan điểm của bạn về sự hợp tác của Lâm Canh Tân với các nữ diễn viên khác nhau, cũng như sự hiểu biết của bạn về tính xác thực của màn ảnh CP.